Quân đội Myanmar bị tố sát hại phi tang thi thể nhiều thành viên phe đối lập. Đập nước suýt vỡ, Hà Nam may tránh được một kiếp nạn kinh hoàng. Trung Quốc và Nga tập trận hoành tráng với 10.000 binh sĩ. Trung Quốc tố Mỹ ra sức che đậy tình hình dịch vì âm mưu chính trị. Trung Quốc xác định nguồn lây của ổ dịch Nam Kinh đang bùng phát mạnh. Haiti truy nã nữ thẩm phán liên quan đến vụ ám sát tổng thống. Hàng nghìn người tị nạn ở Bangladesh gấp rút di dời do sạt lở và lũ lụt. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Tại Myanmar, nhóm vũ trang thiểu số Kani hôm qua ngày 30 tháng 7 thông báo tìm thấy ít nhất là 7 thi thể có vết đạn bắn được chôn cất trong cánh rừng gần điểm giao tranh ác liệt với quân đội. Đại diện nhóm quân Kani cho biết nhiều người vẫn đang mất tích, chúng tôi không biết họ bị bắt hay bị giết. Trang tin địa phương Myanmar Now cho biết các thi thể được tìm thấy sau vụ giao tranh hôm thứ Hai và được chôn cất để che giấu các vết đạn bắn và vết bầm tím khắp cơ thể. Xung đột ác liệt vẫn bùng nổ giữa quân đội Myanmar với các nhóm vũ trang dân tộc thiểu số, lợi thế nghiêng hẳn về quân đội do được trang bị hỏa lực áp đảo. Trước đó cũng vào tháng 7, hàng chục người đã bị sát hại tại một thị trấn Debayin, hàng ngàn người khác phải chạy trốn khỏi làng đạn nghiệt ngã của quân đội. Tờ báo Ánh sáng toàn cầu mới của chính quyền quân sự xác định các nhóm phiến quân là tổ chức cực đoan. Lực lượng an ninh thông báo đã tiêu diệt 1 và làm bị thương 6 chiến binh nhóm vũ trang. Hơn thế, quân đội Myanmar được cho là đã bắn tử vong ít nhất 936 người kể từ sau vụ chính biến, theo tổ chức nhân quyền AAPP cho biết. Tuy nhiên, chính quyền quân sự đã bác bỏ con số này. Thời điểm khủng hoảng nhất do đợt mưa lũ thiên niên kỷ ở tỉnh Hà Nam, Trung Quốc đã đi qua. Tuy nhiên, ông Triệu, một quan chức địa phương 61 tuổi chịu trách nhiệm giám sát hồ chứa Chan Choang, cho biết mực nước đã dâng cao vượt ngưỡng báo động chỉ trong vòng một vài giờ, buộc lòng giới chức phải xả nước khẩn cấp. Ông Triệu nói, chúng tôi rất may mắn là đập chứa không bị vỡ, tình huống thật sự rất nguy cấp. Nếu như đập bị vỡ, thành phố Trịnh Châu với hơn 10 triệu dân sẽ phải gánh chịu hậu quả còn thảm khốc hơn. Lũ lụt ở tỉnh Hà Nam đã khiến cho 73 người tử vong và bộc lộ hàng loạt vấn đề trong hệ thống đập chứa nước, cũng như các đê chắn cũ kỹ, xuống cấp của địa phương này. Trong khi đó, quan chức và người dân Hà Nam đều không có kinh nghiệm ứng phó với mưa lớn bất thường. Ông Triệu nói rằng, không bao giờ có thể tưởng tượng được lượng mưa tới hơn 200 mm có thể trút xuống Trịnh Châu chỉ trong vòng 1 giờ. Ở Hà Nam, tổng số người bị ảnh hưởng do mưa lũ có thể đến gần 14 triệu người. Đợt mưa ngàn năm có một cũng ảnh hưởng đến 1 triệu hectare hoa màu. Trong đó có gần 200.000 bị quét sạch hoàn toàn, hơn 18.000 ngôi nhà bị sập và 46.000 ngôi nhà khác bị hư hại nghiêm trọng. Tổng thiệt hại kinh tế ước tính khoảng 14 tỷ đô la. Các công việc thống kê thiệt hại vẫn đang tiếp tục được tiến hành. Trong khi đợt cuồng phong vừa qua có dấu hiệu lắng xuống, Trung Quốc vẫn tích cực chuẩn bị trong trường hợp tháng 8 tới đây, có thể mưa bão sẽ trở lại hoành hành ngoài tầm kiểm soát. Tháng 7 và tháng 8 thường là hai mùa mưa bão nghiêm trọng nhất ở Trung Quốc. Theo Cơ quan Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ở mùa mưa năm nay, lượng mưa trên cả nước giảm 1,1% so với năm ngoái. Tuy nhiên, lại tập trung không đồng đều, một số nơi lượng mưa đặc biệt lớn như tỉnh Hà Nam và không loại trừ khả năng trong tháng 8 sẽ còn nhiều cơn mưa nặng hạt hơn. Nga sắp tham gia tập trận ở khu vực Tây Bắc Trung Quốc vào tháng 8 sắp tới, với mục đích là duy trì hòa bình ổn định tại khu vực, thể hiện sự tin tưởng lẫn nhau giữa hai nước và cùng ứng phó với tình trạng bất ổn an ninh ở Trung Á. Đây là cuộc tập trận chung đầu tiên được tổ chức ở Trung Quốc kể từ khi đại dịch bùng phát năm 2020, diễn ra trong bối cảnh cả Bắc Kinh lẫn Moscow đều cho rằng Mỹ rút quân vô trách nhiệm khỏi Afghanistan. Ngô Quân, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Trung Quốc cho biết, cuộc diễn tập Zabat sẽ tiến hành ở khu vực tự trị dân tộc Hồi Đinh Hạ suốt 2 tuần đầu tháng 8, huy động hơn 10.000 người binh sĩ hai nước, cùng nhiều loại chiến đấu cơ, pháo binh, xe thiết giáp. Nội dung diễn tập bao gồm cảnh báo sớm, tác chiến điện tử và tăng cường năng lực tấn công. Trung Quốc và Nga dự kiến sẽ tổ chức thêm nhiều cuộc tập trận thường kỳ trong thời gian tới. Hôm 30 tháng 7, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên đã cáo buộc bang Florida của Mỹ thao túng dữ liệu có liên quan đến COVID-19. Ông Triệu nói, đó là một phần trong âm mưu chính trị của Washington nhằm che đậy dịch bệnh. Theo truyền thông Mỹ, đêm ngày 4 tháng 5 năm 2020, Florida đã xóa dữ liệu của 171 bệnh nhân có các triệu chứng của COVID-19 hoặc dương tính với virus corona trong tháng Giêng và tháng 2 ở bang này ra khỏi trang web của Bộ Y tế Mỹ. Phát ngôn viên Triệu Lập Kiên cho rằng đây là một vụ thao túng dữ liệu.
Ông cho rằng Mỹ đã cố gắng tạo ra một cảm giác an toàn giả tạo bằng cách làm sai lệch tiến độ chống dịch, bất chấp tình trạng virus hoành hành, gây ra nguy cơ cao ảnh hưởng đến sức khỏe cộng đồng. Chính quyền Florida che đậy thông tin, xây dựng một kịch bản kiểm soát dịch tốt để mở cửa nền kinh tế trở lại. Ông Triệu Lập Kiên kêu gọi giới chức Hoa Kỳ sớm cho thế giới một lời giải thích thỏa đáng và chịu trách nhiệm về việc che đậy tình hình dịch bệnh. Trong khi đó, Trung Quốc đã thẳng thừng từ chối yêu cầu điều tra nguồn gốc COVID-19 giai đoạn 2 của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, đồng thời chuyển hướng sự chú ý sang các nước khác. Trung Quốc đang chứng kiến làn sóng dịch lan rộng nhất kể từ sau đợt Vũ Hán, với 6 tỉnh và 2 thành phố Bắc Kinh, Trùng Khánh đã ghi nhận trường hợp lây nhiễm mới. Ổ dịch bùng lên từ sân bay quốc tế Lộc Khẩu, thành phố Nam Ninh, tỉnh Giang Tô vào trung tuần tháng 7. Theo Thời báo Hoàn Cầu, dẫn nguồn giới chức địa phương cho biết, một chuyến bay từ Nga là nguồn gốc phát tán virus. Chuyến bay này đã nhiều lần bị đình chỉ do từng chở người mắc COVID-19 nhập cảnh vào Trung Quốc. Trong đợt dịch này, một nhân viên dọn vệ sinh sân bay đã bất cẩn lơ là khiến cho bản thân bị nhiễm virus khi quét dọn cabin máy bay. Tiếp đó, một số người buông lỏng cảnh giác vì Trung Quốc đã khống chế thành công COVID-19, tạo điều kiện cho virus có cơ hội xâm nhập, khiến cho hơn 200 người nhiễm trong khoảng 2 tuần. Chuyên gia y tế nói với Hoàn Cầu rằng, đợt dịch lần này bộc lộ lỗ hổng trong biện pháp chống dịch COVID-19 ở sân bay. Hơn nữa, tình trạng càng đáng lo ngại khi các F0 đều mắc chủng Delta siêu lây nhiễm. Riêng thành phố Nam Kinh kể từ ngày 20 tháng 7 đến nay đã báo cáo 184 F0 và một người mang mầm bệnh thầm lặng. Giới chức địa phương không báo cáo những F0 kể trên đã tiêm chủng hay chưa. Tuy nhiên, quan chức y tế nói với Hoàn Cầu rằng đa số người bệnh đã được tiêm vaccine. Điều đó khiến cho dư luận xứ Trung Quốc lo ngại về độ hiệu quả của vaccine đối với biến chủng Delta. Dù vậy, các nhà sản xuất vaccine Trung Quốc vào hôm thứ Năm vừa qua khẳng định, vaccine của họ có khả năng chống lại những biến chủng phổ biến trên thế giới hiện nay, bao gồm chủng Delta. Cập nhật về phiên xét xử Đường Anh Kiệt, người đầu tiên bị khép vào tội xúi giục ly khai theo luật an ninh quốc gia Hồng Kông. Hôm qua ngày 30 tháng 7, Đường Anh Kiệt bị tuyên án 9 năm tù, phán quyết gây ra tranh cãi dữ dội. Bị cáo vào ngày 1 tháng 7 năm ngoái đã lái xe vào 3 cảnh sát chống bạo động, dương cao lá cờ kêu gọi giải phóng Hồng Kông, cuộc cách mạng của thời đại chúng ta. Ba thẩm phán cho rằng đó là hành động có chủ đích nhằm kích động ly khai. Luật sư của Đường Anh Kiệt nói với phóng viên sau phiên tòa sẽ kháng cáo cả về tội danh lẫn mức án tù. Theo Reuters, các tổ chức nhân quyền lên án mạnh mẽ phán quyết của Hồng Kông, cho rằng phiên tòa không có bồi thẩm đoàn, không cho bị cáo được quyền bảo lãnh là đi ngược với thông lệ và hệ thống tư pháp của Hồng Kông. Nhà hoạt động xã hội nổi tiếng Nathan La Quân Thông, hiện tị nạn ở Anh cho biết, phán quyết vừa qua rất tàn nhẫn, Đường Anh Kiệt không phải là phần tử cực đoan và những người biểu tình ở Hồng Kông cũng không phải. Chính quyền Hồng Kông đang sử dụng điều luật an ninh để bóp nghẹt phong trào dân chủ và hợp thức hóa sự đàn áp của họ. Cảnh sát Haiti hôm qua ngày 30 tháng 7 tung ra cáo buộc mới đối với cựu thẩm phán cấp cao của tòa án Coq Talot cho rằng bà liên quan đến vụ ám sát tổng thống vào hôm 7 tháng 7. Quan chức Haiti nói đã có nhiều bằng chứng cho thấy nữ thẩm phán từng nhiều lần liên hệ với nhóm nghi phạm tấn công là lính đánh thuê từ Colombia. Cảnh sát đã phát lệnh truy nã nữ thẩm phán cùng 2 quan chức cấp cao khác trong ngành tư pháp. Họ có thể đã bất đồng với cố tổng thống Moïse và muốn lên kế hoạch đảo chính vào tháng 2. Liên Hợp Quốc mới đây cho biết, các trận mưa to gió lớn đã gây ra sạt lở đất và lũ quét nghiêm trọng tại các trại tị nạn ở vùng đông nam Bangladesh. Hàng nghìn người Hồi giáo Rohingya đã phải gấp rút di tản. Giới chức cho biết ít nhất là 6 người Rohingya, trong đó có 3 trẻ em đã tử nạn trong trận lở đất và lũ lụt. 15 người Bangladesh thiệt mạng và hơn 200.000 người khác bị mắc kẹt chịu ảnh hưởng của bão lũ. Những ngôi nhà bị ngập trong nước lũ và bùn đất. Cơ quan tị nạn Liên Hợp Quốc cho biết hơn 21.000 người tị nạn đã bị ảnh hưởng bởi đợt thiên tai này. Gần 4.000 nơi trú ẩn đã bị hư hại hoặc bị phá hủy nghiêm trọng. Hơn 13.000 người buộc phải di tản gấp, hàng nghìn cơ sở vật chất bị hư hại, bao gồm các phòng khám sức khỏe và nhà vệ sinh. Lực lượng chức năng đang gặp khó khăn để tiếp cận vùng lũ do hệ thống cầu và đường xá đều bị hư hỏng. Trong khi đó, tình hình lũ lụt có khả năng sẽ trở nên tồi tệ hơn khi lượng mưa lớn dự kiến sẽ tiếp tục trút xuống trong vài ngày tới. Khu trại tị nạn ở quận biên giới Cox's Bazar với gần 1 triệu người Rohingya sinh sống là điểm tị nạn lớn nhất trên thế giới. Đây là nơi trú ẩn của những người chạy trốn cuộc đàn áp quân sự ở nước láng giềng Myanmar vào năm 2017. Họ chủ yếu sống trong những căn lều làm bằng tre và tấm nhựa dựng treo leo trên những ngọn đồi trọc. Một cảnh quay hôm 31 tháng 7 do máy bay không người lái ghi lại cho thấy mức độ thiệt hại khủng khiếp sau khi đám cháy quét qua thị trấn vùng biển Aegean của Thổ Nhĩ Kỳ. Hàng chục ngôi nhà và khách sạn đã được lệnh sơ tán gấp trong hôm 26 tháng 7 và các nhân viên cứu hỏa phải gồng mình chiến đấu với bão lửa. Các cảnh quay cho thấy người dân chạy trốn trên các cánh đồng khi đám cháy lan tới nhà của họ. Tổng thống Tayyip Erdogan cho biết hơn 70 đám cháy rừng đã bùng phát trong tuần này tại các tỉnh ven bờ Địa Trung Hải của Thổ Nhĩ Kỳ
cũng như các khu vực nội địa. Hiện 14 đám cháy trong số đó vẫn chưa được dập tắt. Thủ tướng Nhật Yoshihide Suga vào hôm qua ngày 30 tháng 7 đã ban hành thêm nhiều biện pháp chống COVID-19 bởi giới chức cho rằng biến chủng Delta đang lây lan quá nhanh. Tokyo và Okinawa đều ghi nhận số ca nhiễm tăng cao kỷ lục trong tuần này, dù đã ban bố tình trạng khẩn cấp. Chính phủ bị chỉ trích vì ban hành mà không siết chặt thực hiện nghiêm các biện pháp chống dịch, do Tokyo đang ở giữa mùa hè nóng bức và sự kiện Thế vận hội diễn ra, khiến nhiều người vẫn đang tụ tập đông đúc. Chính quyền ông Suga được cho là không truyền đạt đủ mạnh mẽ về mức độ thảm khốc của đại dịch, hậu quả là các bệnh viện đang đứng ở bờ vực quá tải. Thủ tướng Suga mới đây ban hành thêm tình trạng khẩn cấp ở Chiba, Kanagawa, Saitama, Osaka, bắt đầu từ thứ Hai ngày 2 tháng 8. Sau hôm thứ Sáu, Nhật Bản ghi nhận mức tăng cao kỷ lục hơn 10.700 ca, riêng Tokyo có 3.300 ca, đánh dấu ngày thứ Ba liên tiếp vượt mốc 3.000 trường hợp mắc COVID-19 mới. Hôm 30 tháng 7, WHO cho biết thế giới đang đứng trước nguy cơ mất đi mọi thành quả đạt được trong cuộc chiến chống lại COVID-19 do sự lan rộng của biến thể Delta. Tuy nhiên, tổ chức này nhấn mạnh các loại vaccine được WHO phê duyệt đều có khả năng chống lại biến thể này. Theo WHO, biến thể Delta đã được phát hiện ở 132 quốc gia, trở thành chủng virus nguy hiểm nhất trên toàn cầu. WHO kêu gọi thế giới chung tay đẩy lùi dịch bệnh bằng cách tiêm vaccine. Ông Tedros đã đến Tokyo vào tuần trước nhằm thông qua sức lan tỏa của Thế vận hội để truyền đi thông điệp đoàn kết toàn cầu về tiêm chủng chống lại đại dịch COVID-19. Mặt khác, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ CDC cũng mô tả biến thể Delta có khả năng lây truyền giống như bệnh thủy đậu và khiến cho sức khỏe của bệnh nhân chuyển biến xấu nhanh chóng. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng, phát sóng lúc 15 giờ hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị chú ý đón xem.